Bà mẹ chồng đi một vòng ngoài sân, thấy vợ cả và ông bố chồng đều không có. Bà quay sang kho chứa đồ. Trong kho, bà nói nhỏ với Soja, thì thầm mấy câu khó hiểu. Sau đó Soja bước ra ngoài, đi vội vàng về phía trước. Bà mẹ chồng kéo hành lý theo sau. Bà đúng là thành tay sai của Soja. Xem ra họ định rời đi, như vậy cũng tốt. Họ đi rồi nhà mới yên, vợ cả cũng không bị bắt nạt nữa. Nhưng bà mẹ chồng làm mọi người thất vọng. Bà không hề rời đi. Ngoài sân, bà lại nói nhỏ với Soja. Sắp xếp xong thì Soja rời đi. Còn bà mẹ chồng quay về, xem ra nhà lại sắp loạn. Ông bố chồng nằm dưới đất giục Abu đi làm, nói con gái nhỏ cần sữa bột, chân ông cũng đau, phải đi chữa. Ông bảo Abu đi kiếm tiền ngay. Abu nói, tiền lần trước anh đã đưa cho vợ cả, đủ cho con nhỏ uống sữa một thời gian. Còn việc ông bố chồng đi chữa bệnh, đợi xử lý xong chuyện trong nhà đã, rồi anh mới ra ngoài làm việc. Vợ cả cũng nói, chưa giải quyết xong chuyện trong nhà, thì không cho Abu đi. Bà mẹ chồng bước vào, nói Soja đã biến mất. Bà kéo vợ cả ra ngoài tìm, đổ tội Soja bỏ đi là do vợ cả gây ra, bắt vợ cả phải chịu trách nhiệm. Bà mẹ chồng đúng là quá xấu xa, rõ ràng là nói dối trắng trợn. Chính bà đưa Soja đi, giờ lại đổ hết lên đầu vợ cả. Vợ cả nói hôm nay cô không ra ngoài, cả ngày chỉ ở trong nấu ăn. Soja đi đâu cô hoàn toàn không biết, cũng không muốn biết. Ông bố chồng vừa nói chân đau, nghe tin Soja biến mất, lại từ trong nhà bước ra. Ông hỏi bà mẹ chồng, Soja thật sự không thấy đâu à? Bà mẹ chồng nói đúng vậy, nói vợ cả đã đuổi Soja đi, còn nói bà tận mắt nhìn thấy. Vợ cả không muốn tranh cãi, liền hỏi người quay phim. Người quay phim nói chính bà mẹ chồng đưa Soja đi, lúc đi còn mang theo hành lý. Lời nói dối của bà mẹ chồng bị lộ, nhưng bà vẫn cố cãi, đổ lỗi tất cả cho vợ cả, nói do cô không cho Soja ở nhà lớn, nên Soja mới bỏ đi. Bà mẹ chồng còn quay sang trách người quay phim, nói kế hoạch của bà bị phá hỏng. Bà còn định ra tay với người quay phim, xem ra việc Soja rời đi, phần lớn là do kế hoạch của bà mẹ chồng, mục đích cuối cùng vẫn là nhà lớn. Ông bố chồng bảo mọi người đừng cãi nữa, ông nói Soja sắp sinh, giờ lại không biết đi đâu. Ông rất lo lắng, ông hối hận vì trước đó không cho Soja vào ở nhà lớn. Vợ cả nói nhà lớn là của cô, dù Soja có sinh cũng không cho vào ở. Vợ cả cuối cùng cũng cứng rắn một lần, nhà lớn tuyệt đối không thể nhường cho Soja. Soja đã đi rồi, trong nhà tạm thời yên ắng. Ông bố chồng nói với vợ cả, ước nguyện của cô đã đạt được, giờ không còn ai tranh nhà lớn với cô nữa. Ông bắt vợ cả dọn sân, làm việc nhà. Abu định qua giúp vợ cả, nhưng bị bảo vào nhà trông con gái nhỏ. Ông bố chồng nói, việc nhà và trông con đều là bổn phận của vợ cả. Soja rời đi là do cô gây ra, từ nay mọi việc trong nhà đều do cô làm. Abu hỏi bà mẹ chồng, bà đã làm được gì cho gia đình? Ông bố chồng thấy Abu trách bà mẹ chồng, liền tỏ ra không vui. Ông nói chuyện trong nhà đã xong, Abu phải giữ lời, ra ngoài làm việc, tiền kiếm được đưa cho ông, để ông chữa cái chân đau. Abu cũng yêu cầu ông bố chồng giữ lời, làm thủ tục sang tên nhà cho vợ cả, nếu không, anh sẽ không đi làm. Abu đối đầu trực tiếp với ông bố chồng. Thật ra Abu làm vậy là đúng, chừng nào nhà còn không sang tên, ông bố chồng vẫn có thể đổi ý. Ở đây, chúng tôi ủng hộ cách làm của Abu. Nghe yêu cầu của Abu, ông bố chồng không nói gì nữa, trong nhà trở nên im lặng. Một lúc sau ông bố chồng sốt ruột, bảo vợ cả khuyên Abu đi làm, để có tiền mua sữa cho con gái nhỏ. Vợ cả nói phải giao nhà trước, vì đó là thỏa thuận của cô và Abu. Ông bố chồng lại im lặng, ông bố chồng đúng là lão già mưu mô. Abu vào phòng tìm vợ cả, hai người bàn bạc với nhau, rồi ra nói chuyện với ông bố chồng. Abu nói mình lùi một bước, sẽ ra ngoài tìm việc ngay. Khi tìm được việc, ông bố chồng phải giao nhà cho vợ cả. Ông bố chồng đồng ý, ông nói chỉ cần chữa xong chân, sẽ giao nhà cho vợ cả. Abu nhắc ông phải giữ lời, rồi chuẩn bị rời đi. Vợ cả cũng đi theo ra ngoài, cô dặn Abu đừng để bị lừa. Abu nói, không giao nhà thì không chữa chân. Nói xong Abu rời đi. Abu chắc đã có tính toán riêng, dù ông bố chồng không giữ lời, anh cũng không thiệt, tiền kiếm được vẫn đưa cho vợ cả. Hai người còn có thể tính đường lâu dài. Abu đã đi, ông bố chồng quay sang trách vợ cả. Ông nói đã hứa giao nhà cho cô rồi, sao còn để Abu ép ông? Vợ cả nói với ông bố chồng, ông chỉ nói bằng miệng, đến giờ vẫn chưa làm thủ tục, cô chỉ nhìn giấy tờ, không cần hứa miệng. Vợ cả đã khôn ra rồi, cô biết ông bố chồng rất hay đổi ý, không có thủ tục thì tuyệt đối không tin. Nói xong vợ cả bế con gái nhỏ vào phòng nghỉ ngơi, bà mẹ chồng cũng theo vào, không biết lần này vợ cả có lấy được nhà hay không. Bà mẹ chồng lại bắt đầu làm loạn, bà kéo vợ cả từ trong nhà ra. Bà nói bây giờ Soja không còn ở nhà, bắt vợ cả phải dọn sạch kho từng để Soja ở. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đừng gây chuyện nữa, ông đang rất phiền lòng.
chỉ muốn yên tĩnh một chút. Bà mẹ chồng bảo ông bố chồng vào nhà nghỉ, việc dọn kho để bà quản. Hôm nay, bà nhất định bắt vợ cả phải làm. Vợ cả chỉ thẳng vào bà mẹ chồng nói, muốn dọn kho thì chính bà đi dọn. Nói xong cô quay vào nhà trông con gái nhỏ. Bà mẹ chồng vẫn không chịu bỏ qua. Bà lại kéo vợ cả từ trong nhà ra. Bà nói không cho bà bế cháu trai, thì bà cũng không để cô yên. Ông bố chồng bước tới ngăn bà mẹ chồng. Ông nói nhà còn chưa đủ loạn sao? Muốn dọn thì bà tự đi dọn. Cô ấy còn phải trông con. Bà mẹ chồng nói mình già rồi, hoàn toàn không làm nổi mấy việc đó. Nếu vợ cả không làm thì đuổi cô đi. Bà sẽ đón Soja về. Soja chắc chắn sẽ dọn nhà sạch sẽ. Bà mẹ chồng đúng là cố tình gây sự. Ai cũng biết tính Soja thế nào. Mụ ta biết làm việc nhà sao? Hoàn toàn không thể. Đây chỉ là cái cớ để bà mẹ chồng gây khó cho vợ cả. Mục đích chỉ là kiếm chuyện, ép vợ cả tự rời khỏi nhà, rồi bà sẽ giao nhà cho Soja. Vợ cả đi tới kho, trực tiếp chốt cửa lại. Cô nói ai thấy bẩn thì tự đi dọn, còn cô tuyệt đối không đụng vào đồ Soja từng dùng. Bà mẹ chồng nói với vợ cả, cô là đứa con dâu không nghe lời, nhà này không cần cô nữa, bà sẽ đuổi cô đi, rồi bắt Abu ly hôn với cô. Ngoài đời chắc chắn cũng có kiểu mẹ chồng như vậy, chỉ là mẹ của hai con trai. Không biết quanh mọi người có gặp chưa, kiểu mẹ chồng này chỉ thương một con dâu, giờ người kia làm tốt đến đâu, trong mắt bà vẫn là không tốt. Ông bố chồng bảo vợ cả vào nhà trông con, không được ra ngoài nữa. Bà mẹ chồng nói ông bố chồng thiên vị, tại sao lại bảo vệ vợ cả? Ông phải cùng bà đuổi vợ cả đi, như vậy họ mới được bế cháu trai. Ông bố chồng nói, tính Soja thế nào, bà không phải không biết, đón mụ ta về, bà không chỉ phải trông cháu, mà còn phải hầu hạ mụ ta như cháu vậy. Lúc này vợ cả bước ra, cô nói với bà mẹ chồng, bà thích bế cháu trai như vậy, sao con của tôi bà lại không chăm? Dù là con gái, nhưng nó cũng là máu mủ của Abu, tôi chưa từng thấy mẹ chồng nào kiếm chuyện như bà. Bà mẹ chồng cứ bám lấy ông bố chồng đòi bế cháu trai, bà bắt ông bố chồng phải nghĩ cách. Ông bố chồng bảo bà đi tìm Soja, vì chính bà là người đưa mụ ta đi, chắc chắn bà biết Soja đang ở đâu. Bà mẹ chồng nói không được, bà muốn bế cháu ngay tại nhà, bà không muốn cháu mình sinh ra ở bên ngoài. Nói xong bà đứng dậy đi về phía vợ cả. Lúc này vợ cả đang giặt đồ, bà mẹ chồng đá văng chậu nước của cô, rồi bà chạy tới khóa luôn vòi nước. Bà bắt vợ cả phải lo cho cháu trai của mình. Bà nói mình không bế được cháu, tất cả đều do vợ cả gây ra. Dù vợ cả không rời khỏi nhà, bà cũng không để cô sống yên ổn. Theo tôi thấy thì bà mẹ chồng đúng là đáng bị dạy cho một bài học. Chỉ cần vợ cả xử lý bà một lần cho ra trò là xong. Bà đúng là đang ở trong phúc mà không biết hưởng. Nếu đổi vợ cả thành Soja thì bà mẹ chồng mới là người phải khổ. Bà đúng là rảnh rỗi sinh nông nổi. Vợ cả cũng mặc kệ không giặt nữa. Cô đi tới nói với bà mẹ chồng, nếu bà muốn bế cháu thì đi tìm Soja. Nói xong cô kéo bà mẹ chồng ra ngoài, nhưng bà mẹ chồng quá mập lại khiến vợ cả bị ngã xuống đất. Vợ cả đứng dậy tiếp tục giằng co với bà. Ông bố chồng đứng bên bảo họ dừng lại. Ông bố chồng cũng nói với bà mẹ chồng, nếu bà lo cho Soja thì có thể ra ngoài tìm, không ai cản bà cả, đừng tiếp tục gây rối trong nhà nữa, mọi người còn phải sống tiếp. Bà mẹ chồng nói mình không gây rối, bà chỉ muốn Soja quay về. Ông bố chồng nói, nếu bà thật sự nghĩ cho Soja thì nên khuyên mụ ta đừng tiếp tục làm loạn, chỉ cần sinh xong đứa bé, ông sẽ sắp xếp chỗ ở cho mụ ta. Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng, muốn nhà yên ổn cũng được, chỉ cần để vợ cả chuyển ra kho ở, còn bà sẽ đi đón Soja về, cho Soja ở căn nhà lớn. Vợ cả nói, mình tuyệt đối không rời khỏi nhà lớn. Ông bố chồng cũng hỏi lại, nếu là bà thì bà có chịu ra kho ở không? Bà mẹ chồng nói nếu vợ cả không đồng ý thì bắt Abu ly hôn với cô. Vợ cả nói với bà, bây giờ cô và Abu rất yêu nhau, không phải bà muốn ly là ly. Cô còn nói với bà mẹ chồng, bà thích để Soja ở nhà lớn như vậy, sao bà không tự chuyển ra kho mà ở, để Soja ở căn nhà lớn của bà. Bà mẹ chồng nói mình lớn tuổi rồi, cần sống ở nơi thoải mái, kho không phù hợp với bà. Hai người càng nói càng căng, bà mẹ chồng đứng dậy định ra tay với vợ cả, kết quả lại tự ngã xuống. Bà mẹ chồng liền giở trò ăn vạ, bà nói mình bị thương rồi. Người quay phim mang cho vợ cả rất nhiều rau, anh còn hỏi xem con gái nhỏ còn sữa bột không. Người quay phim biết Abu không có ở nhà nên khá quan tâm tới vợ cả. Vợ cả cảm ơn người quay phim rồi quay vào nhà nấu ăn. Bữa sáng hôm nay cô nấu mì Ý, nhìn là đã nấu xong rồi, chỉ là nấu không nhiều, không biết có phần của ba mẹ chồng không. Con gái nhỏ giờ đã lớn hơn, thấy người quay phim liền chào hỏi. Con gái nhỏ rất xinh, nhìn rất giống vợ cả, giờ bé đã ngồi khá vững và cũng đã biết bò rồi. Ở độ tuổi này bé không thể rời người lớn. Vợ cả bày bát đũa ra rồi mang mì Ý ra, sau đó gọi ông bố chồng tới ăn cơm. Ông bố chồng cũng không khách sáo, vợ cả còn chưa tới, ông đã tự ăn trước rồi.
kiểu ông bố chồng như vậy cũng hiếm thấy, ít nhất cũng nên đợi vợ cả tới rồi hãy ăn, dù sao cơm cũng do vợ cả nấu, hơn nữa chỉ có một đĩa, vợ cả lại mang nước tới, rồi ngồi xuống đất ăn cùng. Bà mẹ chồng ngửi thấy mùi thơm cũng đi ra, thấy vợ cả không gọi mình ăn, bà liền tới gây chuyện, bà kéo vợ cả ra ngoài, nói ăn cơm sao không gọi bà. Vợ cả nói với bà đói thì tự đi nấu, ở đây không có phần của bà, hoặc để Xô ra nấu cho bà ăn. Vợ cả làm vậy là rất đúng, phải đối xử với bà mẹ chồng như thế. Bà mẹ chồng ngồi xuống định ăn, vợ cả liền bưng luôn đồ ăn đi, dù sao cô và ông bố chồng đều đã ăn no. Vợ cả quay sang dọn dẹp, bà mẹ chồng liền nổi giận, bà nói vợ cả ngược đãi mình, tại sao không cho bà ăn cơm, bà là mẹ chồng của cô. Vợ cả mặc kệ bà, tiếp tục dọn đồ, cô còn mang thuốc cho ông bố chồng, dặn ông nhớ uống đúng giờ, con dâu như vậy thật tốt. Bà mẹ chồng lại không biết trân trọng, trong đầu bà ngày nào cũng chỉ nghĩ, Xô ra bị đói thì sao, bà mẹ chồng tự đi nấu ăn, dùng rau người quay phim mang tới. Vợ cả thấy vậy liền giật rau lại, không cho bà mẹ chồng dùng, bà mẹ chồng giật rau ném đi, bà nói đã không cho dùng, sau này ai cũng không được ăn đồ người quay phim mang tới. Ông bố chồng nhặt rau lên, nói người quay phim có lòng tốt mang đồ tới, tại sao lại ném đi. Bà mẹ chồng tay rất nhanh, giật lại rồi ném tiếp. Vợ cả ngồi xuống nhặt lại, bà mẹ chồng lại nói, sao người quay phim cứ mang đồ cho cô, giữa hai người chắc chắn có vấn đề. Ông bố chồng kéo bà mẹ chồng ra, bảo bà về trong nhà. Bà vẫn tiếp tục nói những lời khó nghe, nói sẽ nói chuyện này cho Abu biết, bắt Abu ly hôn với vợ cả, để đuổi vợ cả đi. Bà mẹ chồng bắt đầu làm loạn, bà còn đuổi cả người quay phim, hỏi anh ta có quan hệ gì với vợ cả không. Ông bố chồng tới kéo bà mẹ chồng đi, bảo bà không được nói bậy. Bà mẹ chồng quay lại nói với người quay phim, sau này không được mang đồ cho vợ cả nữa. Bà mẹ chồng nhặt chiếc dép dưới đất ném về phía vợ cả. Vợ cả lần này cũng không nhịn nữa, liền lao vào đánh nhau với bà, nhưng vợ cả ra tay vẫn còn nương. Mỗi lần đều là bà mẹ chồng chiếm thế thượng phong. Ông bố chồng đứng chắn giữa hai người, bảo cả hai đừng tiếp tục gây chuyện nữa. Ông bảo vợ cả vào trong nhà, không được ra ngoài nữa, rồi quay sang nói bà mẹ chồng suốt ngày gây chuyện, bà không thấy mệt sao? Bà mẹ chồng nói vợ cả không cho bà ăn cơm, lại không cho bà bế cháu, bà không cần đứa con dâu như vậy, nhất định phải đuổi vợ cả đi. Bà mẹ chồng lại cầm đồ tới đuổi vợ cả. Ông bố chồng định qua can ngăn, nhưng không có tác dụng. Giờ cả hai đều không nghe lời ông bố chồng, vì chính ông làm cũng không đúng. Trước đây ông lấy chuyện căn nhà giữ chân vợ cả, bắt vợ cả phải hầu hạ mình. Giờ vợ cả cũng đã hiểu ra, ông bố chồng chỉ đang câu giờ. Từ đầu đến cuối, ông đều không chịu sang tên nhà cho vợ cả. Vì vậy vợ cả cũng không nghe lời ông nữa. Trong chốc lát cả nhà liền loạn lên, vợ cả và bà mẹ chồng giằng co với nhau. Có cư dân mạng nói, vợ cả nên cùng Abu rời đi, để bọn họ ở chung với Xô ra. Qua một thời gian, họ sẽ biết ai mới thật lòng tốt với mình. Nhưng vợ cả không nỡ rời căn nhà này, vì bà mẹ chồng đặc biệt thiên vị Xô ra. Nếu vợ cả rời đi, căn nhà này chắc chắn sẽ rơi vào tay Xô ra. Bởi trước đó, bà mẹ chồng từng lén lấy giấy tờ nhà, định đổi sang tên Xô ra, nhưng đã bị vợ cả phát hiện. Có chuyện đó rồi, vợ cả chắc chắn sẽ không rời khỏi nhà. Nếu chuyện này không được giải quyết, mâu thuẫn trong nhà sẽ còn tiếp diễn. Thật ra, bà mẹ chồng vẫn chưa phải người tệ nhất, vì bà thể hiện ra bên ngoài. Người tệ nhất chính là ông bố chồng, ông mới là kẻ tạo ra mọi rắc rối trong nhà. Nếu ông chịu giao nhà cho vợ cả, đã không có nhiều chuyện như vậy. Nhưng ông bố chồng cũng có tính toán riêng, ông còn muốn đến với Maria. Vì chuyện căn nhà, ông luôn né tránh không chịu giải quyết, điều đó mới dẫn đến tình cảnh hôm nay. Sau khi ồn ào một lúc, mọi người cuối cùng cũng yên lại, vợ cả ra vườn rau kiểm tra, chuẩn bị hái những quả ớt đã chín. Cô lo bà mẹ chồng sẽ lấy đem nấu ăn, vì số rau này đều do vợ cả tự trồng. Ông bố chồng cũng đi theo, bắt đầu nói đỡ cho bà mẹ chồng. Ông bảo vợ cả đừng chấp nhặt với bà ấy, bà mẹ chồng tuổi đã cao, đầu óc có phần lú lẫn. Ông bảo sau này nấu cơm thì nấu nhiều hơn một chút. Ông bố chồng lại xách 2 con gà đến thăm Maria của ông. Ông bố chồng đúng là quá biết diễn, ở nhà đến sữa cho cháu gái cũng tiếc tiền mua, đến chỗ Maria thì mang theo đủ thứ. Lần này chân ông cũng không đau nữa, người cũng khỏe hẳn. Maria nhận lấy 2 con gà, nhiệt tình mời ông bố chồng vào nhà trò chuyện. Ông bố chồng hỏi sao vợ lẽ của chồng cụ Maria lại tới nữa. Maria nói cô ta tới lấy đồ, bảo ông bố chồng đừng để ý, mau vào nhà uống trà. Vào trong nhà, Maria mời ông bố chồng ngồi xuống, còn bảo con gái mang gối tựa cho ông. Maria đúng là quá cao tay, luôn biết cách lấy lòng ông bố chồng. Cô ta ở nhà lớn của ông, lại ăn đồ do ông mang tới. So với vợ cả, Maria thật sự quá sung sướng, chỉ cần nói vài câu, đã có được thứ vợ cả cả đời cũng không có. Chỉ có thể nói ông bố chồng quá thất đức, lúc nào cũng chỉ nghĩ cho mình. Maria pha trà mang tới cho ông bố chồng, rồi hỏi mấy hôm nay sao ông không qua. Ông bố chồng nói trong nhà
có chút việc cần xử lý. Giờ xử lý xong rồi, mới có thời gian qua nói chuyện với cô. Vợ lẽ ngồi đối diện, hỏi có phải ông bố chồng đang theo đuổi Maria không? Maria bảo vợ lẽ bớt nói lại, nói mình đã ly hôn với chồng cũ Maria rồi. Vợ lẽ nói có ly hôn hay không, tôi là người biết rõ. Cô ta bảo Maria đừng lừa ông bố chồng nữa. Maria nói mình đã ly hôn, rồi bảo vợ lẽ mau rời khỏi đây. Ông bố chồng cũng nói đây là chuyện giữa họ, bảo vợ lẽ đừng xen vào, thu dọn xong đồ thì đi đi, đừng làm phiền họ nói chuyện. Maria nói vợ lẽ quá nhiều chuyện, vợ lẽ liền tiến tới trước mặt Maria, bắt đầu trách mắng cô ta. Vợ lẽ nói, cô căn bản chưa hề ly hôn với chồng cũ Maria, chồng cũ Maria còn đang ở ngoài, làm việc nuôi cô và con, tiền kiếm được cũng chưa từng đưa cho tôi. Maria đẩy vợ lẽ ngã xuống, bảo cô ta mau rời đi, nơi này không chào đón. Xem ra lời vợ lẽ nói là thật, Maria đúng là hai đầu đều hưởng lợi, cô ta thật không đơn giản. Đến lúc ông bố chồng thể hiện rồi, ông đứng dậy đuổi vợ lẽ ra ngoài, khí thế này còn mạnh hơn lúc ông mắng bà mẹ chồng, quả thật là rất hăng. Vợ lẽ bảo ông bố chồng đừng bị lừa, ông bố chồng nói mình tin Maria, còn nói vợ lẽ đang phá hoại tình cảm của ông và Maria. Ông bố chồng đã bị tình yêu làm mờ mắt, giờ ai nói gì ông cũng không tin. Vợ cả đang dọn dẹp kho, vì trong nhà đã hết bánh, cô định dọn kho để làm bánh ở đó. Bà mẹ chồng đuổi vợ cả ra ngoài, nói hôm kia bảo dọn mà cô không dọn, hôm nay cũng không được dọn, càng không được làm bánh ở đây. Vợ cả nói với bà ta, nếu không làm bánh thì cả nhà sẽ không có gì ăn. Bà mẹ chồng nói nhà không có gì ăn, không liên quan đến bà ta, vì mấy bữa nay vợ cả nấu cơm, đã không cho bà ta ăn nữa. Muốn làm bánh trong kho, sau này phải nấu cơm cho bà ta ăn. Vợ cả nói thẳng, mình sẽ không bao giờ nấu cơm cho bà mẹ chồng, sau này cũng sẽ không nấu. Bà mẹ chồng nhất quyết không cho vợ cả vào kho. Bà ta đúng là kẻ phá rối, chỉ cần bà ta còn ở trong nhà, ngày nào cũng gây chuyện với vợ cả. Nhìn bộ dạng của bà mẹ chồng, người xem thật sự muốn qua đánh bà ta mấy cái. Bà mẹ chồng chỉ dám bắt nạt vợ cả, nếu đổi lại là Soja thì bà mẹ chồng lại phải làm người hầu ngay. Bà mẹ chồng thấy vợ cả vẫn muốn vào kho, liền nói, cô mà dám vào làm bánh, tôi sẽ lôi hành lý của cô ra đuổi cô đi. Vợ cả không thèm để ý, cứ thế xông thẳng vào kho. Bà mẹ chồng cũng làm đúng như lời nói, bà ta nhét hành lý của vợ cả vào bao, rồi thẳng tay ném xuống đất. Vợ cả vẫn đang dọn dẹp, thấy bà mẹ chồng ném hành lý ra ngoài, liền tới hỏi tại sao. Bà mẹ chồng nói mình nói là làm, đã vào kho thì phải rời khỏi nơi này. Ông bố chồng ra hỏi bà mẹ chồng, tại sao lại ném hành lý của vợ cả. Bà mẹ chồng chẳng nể mặt ông bố chồng, lại ném hành lý xuống nước. Ông bố chồng đuổi theo bà mẹ chồng, nhưng ông không ra tay đánh, vì ông không nỡ dạy dỗ bà mẹ chồng. Ông chỉ nhốt bà mẹ chồng vào trong kho, lần này thì càng không làm được bánh nữa. Ông bố chồng còn nói với vợ cả, mình đã thay cô dạy dỗ bà mẹ chồng rồi, sẽ nhốt bà ta trong kho một thời gian. Ông bảo vợ cả nhặt hành lý lên, vì đã rơi xuống nước bị ướt hết rồi. Ông hỏi vợ cả và bà mẹ chồng, vì chuyện gì mà cãi nhau. Vợ cả nói trong nhà đã hết bánh, cô muốn vào kho làm bánh, nhưng bà mẹ chồng không cho. Thế là hai bên xảy ra chuyện. Ông bố chồng nghe xong, liền bảo vợ cả, trước tiên dọn nước trong sân cho sạch, lát nữa, ông sẽ vào kho nói chuyện với bà mẹ chồng, không cho làm bánh. Vậy sau này cả nhà ăn gì? Vợ cả cũng thật sự nghe lời, cô cầm chổi bắt đầu quét nước trong sân. Ông bố chồng thả bà mẹ chồng ra khỏi kho, rồi ông gọi vợ cả đi làm bánh. Vợ cả nói với bà mẹ chồng, từ nay không được ăn đồ cô nấu nữa. Vợ cả vào trong kho, dọn sạch mặt đất xong, rồi trải chăn chiếu gọn gàng. Lúc này bà mẹ chồng lại tới gây chuyện, bà ta hỏi sao vợ cả không nấu cơm cho mình ăn, nếu không nấu thì không cho vào kho. Ông bố chồng ra ngăn bà mẹ chồng, ông nói, nếu không cho vợ cả làm bánh trong kho, thì ông sẽ bị đói. Chẳng lẽ bà mẹ chồng nữa, để ông không có cơm ăn sao? Bà mẹ chồng nói không được, vợ cả không cho tôi ăn, thì mọi người cũng không được ăn, cùng nhau chịu đói hết. Sau đó bà mẹ chồng và vợ cả cãi nhau, vợ cả nói cô không làm bánh nữa, để tất cả cùng đói. Ông bố chồng thấy sắp không có gì ăn, liền gọi bà mẹ chồng đi làm bánh. Bà mẹ chồng nói mình không biết làm, bà ta còn dọa sẽ đổ hết bột trong nhà đi. Vợ cả sợ bột thật sự bị đổ mất, nên chạy vào kho ngăn cản. Vợ cả vẫn không nỡ ra tay, cô nói với bà mẹ chồng, sợ bột này là tiền Abu đi làm đổi về, không cho bà ta phá hoại. Bà mẹ chồng không quan tâm, so với vợ cả, bà ta xuống tay được. Ông bố chồng vào kéo bà mẹ chồng ra ngoài, ông nói với bà ta, hoặc là ở lại làm bánh, hoặc là rời đi đừng gây rối. Cuối cùng dưới áp lực của ông bố chồng, bà mẹ chồng chọn rời đi. Sau khi bà mẹ chồng đi, vợ cả tiếp tục làm bánh. Vợ cả lấy bột ra, cho vào dây để lọc, làm vậy bánh sẽ dai hơn. Bà mẹ chồng thấy ông bố chồng vào nhà rồi, lại quay vào kho gây chuyện.
bà ta cầm sẻng kề vào cổ vợ cả, hỏi đồ ăn cô nấu có cho mình ăn hay không, nếu không cho ăn, bà ta sẽ tiếp tục quậy phá. Vợ cả nói từ nay về sau, tuyệt đối không cho bà mẹ chồng ăn đồ cô nấu, muốn ăn thì tự đi mà làm. Ông bố chồng nghe tiếng cãi vã lại đi ra, ông còn tiện tay cầm theo một cây gậy, ông giơ gậy ra dọa bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng thấy ông không đánh mình, lại còn cười ra. Ông bố chồng đối xử như vậy với bà mẹ chồng chỉ khiến bà ta càng lấn tới, hoàn toàn không có tác dụng gì. Người chịu khổ chỉ có vợ cả, cô ở nhà vất vả đủ đường, nhưng vẫn không được ông bố chồng công nhận. Ông bố chồng chỉ xem cô như người giúp việc, để ngăn bà mẹ chồng quay lại gây chuyện. Ông bố chồng đứng canh ngoài kho nhìn vợ cả làm bánh, nhưng ông cũng không hề giúp một tay. Bà mẹ chồng gom đồ của vợ cả lại, rồi thẳng tay ném xuống đất. Bà ta nói thẳng với vợ cả, mình nhất định phải đuổi cô đi, chỉ cần còn ở đây một ngày, bà ta sẽ gây chuyện tới cùng. Bà mẹ chồng đã nói rõ ra rồi, bà ta cũng không giấu giếm nữa, nhưng vợ cả vẫn không chịu đi. Cô nói, ông bố chồng vẫn chưa giao nhà cho mình. Bà mẹ chồng nói, căn nhà đó để dành cho Soja, dù cô có ở lì tại đây, chúng tôi cũng không giao nhà cho cô. Một người cãi nhau rất lớn tiếng, nhưng ông bố chồng lại không xuất hiện. Xem ra, ông đã bàn bạc xong với bà mẹ chồng, họ đều không muốn giao nhà cho vợ cả. Như vậy cũng tốt, để vợ cả từ bỏ hoàn toàn hy vọng về căn nhà. Lúc này vợ cả chắc cũng tỉnh ngộ rồi. Tiếp theo cô phải nghĩ cho bản thân mình. Vợ cả quay vào phòng thu dọn thêm đồ, sau đó bế con gái nhỏ đi ra. Vợ cả đi tới trước mặt bà mẹ chồng, dùng túi đồ ném vào bà ta. Bà mẹ chồng nói, cô đã không còn giá trị với gia đình. Vừa nói bà ta vừa lao vào đánh vợ cả. Bà ta bảo vợ cả tự đi tìm đường sống, sau này không được quay lại nữa. Bà mẹ chồng còn nói sẽ bắt Abu ly hôn. Vợ cả bật khóc, ở nhà cô luôn làm lụng vất vả, giờ lại rơi vào kết cục như vậy, thật sự thấy thương cho vợ cả. Vợ cả không muốn con gái nhỏ theo mình chịu khổ, nên giao con cho người quay phim, nhờ người quay phim giúp trông chừng bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng lại bắt vợ cả mang con đi theo. Bà ta nói mình không biết trông trẻ. Vợ cả cầu xin bà mẹ chồng nhận con gái nhỏ. Bà mẹ chồng lại cầm đồ đuổi cô đi. Sau khi đuổi vợ cả ra ngoài, bà mẹ chồng phát hiện con gái nhỏ vẫn còn ở đây. Bà ta quay sang tìm người quay phim giật lấy con, chuẩn bị ném đứa bé ra ngoài. Bà mẹ chồng thật sự quá độc ác. Một đứa trẻ nhỏ như vậy theo vợ cả đi lang thang, chắc chắn sẽ chịu nhiều khổ cực. Sau khi giao con gái nhỏ cho vợ cả, bà mẹ chồng lại giữ chặt tay con gái cả. Bà ta nói bắt con gái cả ở lại, pha trà rót nước cho mình. Bà mẹ chồng đúng là nghĩ ra đủ trò. Vợ cả không cho con gái cả ở lại, cô nói sẽ đưa con gái cả đi cùng. Bà mẹ chồng đóng sập cửa lại. Người quay phim nói, bà mẹ chồng không thể làm vậy, đuổi vợ cả đi như thế, bên ngoài họ không có cách nào sinh sống. Người quay phim mang nước cho vợ cả, để cô có nước nóng uống. Vợ cả cảm ơn người quay phim, vì gió ở đây khá lớn. Cô đang gia cố lại lều. Sau khi gia cố xong, vợ cả nói với người quay phim, hiện tại cô không có tiền trong người, cô muốn sang ngôi làng gần đây tìm việc làm, cô không thể mãi dựa vào người quay phim được. Vợ cả bắt đầu thu dọn lều trại, rồi bế con gái nhỏ, dẫn theo con gái cả lên đường. Họ tới ngôi làng gần đó, vợ cả gõ cửa từng nhà hỏi thăm, hy vọng có thể tìm được việc làm, nhưng nhà nào cũng không có người, không biết mọi người đã đi đâu hết. Vợ cả đi một vòng vẫn không gặp ai, cô rất thất vọng. Sau đó cô dẫn các con tới chỗ có nắng để sưởi ấm. Vợ cả lại buồn bã trở lại. Cô nói với người quay phim, không biết tương lai rồi sẽ ra sao. Người quay phim khuyên cô phải mạnh mẽ, những ngày sau sẽ khá hơn. Đợi thêm một lúc vẫn không thấy ai, vợ cả đưa con gái cả quay về lều. Cô khát nên uống một chút nước. Người quay phim thấy vợ cả rất đáng thương, liền lấy một ít tiền đưa cho cô, bảo cô giữ làm tiền phòng thân, vì anh ta không thể mỗi ngày ở bên cạnh cô. Vợ cả nhận tiền từ người quay phim, rất xúc động và nói sẽ cố gắng mạnh mẽ. Lúc này con gái cả cũng đói rồi, bé bảo mẹ nấu cơm cho mình. Vợ cả đứng dậy nhặt ít củi khô, rồi nhóm lửa lên. Cô định nướng khoai cho con gái cả ăn. Con gái cả nói mình không muốn ăn khoai nữa. Vợ cả tuy có chút tiền, nhưng cô cũng không dám tiêu xài bừa bãi. Cô dẫn con gái cả đi xa hơn một chút. Họ tới dưới một cây sồi lớn. Đây đang là mùa quả sồi chín. Trên mặt đất rơi đầy quả sồi. Những quả sồi này có thể ăn được. Vợ cả dẫn con gái cả nhặt quả dưới đất. Vì nơi này khá hẻo lánh, người qua lại rất ít, nên những quả sồi không ai nhặt. Chẳng mấy chốc vợ cả đã nhặt được rất nhiều. Sau đó cô lại dẫn các con quay về lều. Cô ném số quả sồi nhặt được vào đống lửa. Bên ngoài quả sồi có lớp vỏ cứng, chỉ cần nướng lửa là sẽ tự nứt ra. Bình thường khi ăn quả sồi, mọi người đều làm như vậy. Chẳng mấy chốc quả sồi trong lửa đều nứt vỏ. Vợ cả bóc vỏ quả sồi đưa cho con gái cả ăn. Cuộc sống của vợ cả hiện tại tuy rất khổ, nhưng cô không còn bị ba mẹ chồng quấy rầy nữa.
cuối cùng cũng coi như được tự do, chỉ là con đường phía trước rất khó khăn, không biết cô có thể kiên trì được bao lâu.